em chở một thằng thần đèn đi xong rồi đừng nhảy nữa. Em không hiểu tại sao người ta lại có thể bỏ sót một thằng ngáo đá nặng nhanh được. Biến cái ô tô của mày thành ô tô đồ chơi. Nếu đã tin anh là thần rồi ấy, thì nào, chờ anh đi để tìm cái đẹp. Em lái xe mười mấy năm chưa bao giờ gặp cái bản đồ khó đi này. Thần đèn chứ không phải thần bếp.